Cho nên là tại sao có những ông ấy bị đổ vỡ, ông ấy vẫn quay trở lại rất nhanh chóng để trở thành tỷ phú, rất nhanh chóng để trở thành triệu phú. Còn có những người làm cả cuộc đời không bao giờ ngóc đầu lên được. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Cái tư duy số 41 là thước đo của sự giàu có, đó là tài sản ròng. Thế tại sao lại sẽ có người nói rằng là tại sao mình cứ phải tập trung vào tiền bạc, tập trung vào con số nọ kia? Xin thưa với các anh chị, tất cả cái sự giỏi giang của các anh chị, tất cả những kiến thức, tất cả những gì mình được học, cuối cùng nó vẫn phải quy về con số. Cuối cùng nó phải quy về con số. Cầu thủ này đá giỏi đúng không? Giá trị chuyển nhượng là 1 triệu euro hay là 2 triệu euro? Cầu thủ này quả bóng vàng là giá trị là 5 triệu euro hay là bao nhiêu triệu euro một tuần? Cuối cùng nó phải quy về con số. Và thước đo của sự giàu có đó chính là tài sản ròng. Tài sản ròng. Nó bằng tổng tài sản của mình đang có trừ đi các khoản nợ thì sẽ ra tài sản ròng. Bằng tổng tài sản trừ đi tổng các món nợ. Hay cái món này gọi là các cái món mà mình hay dùng gọi là món đòn bẩy đấy. Thước đo của sự giàu có chính là giá trị của tài sản ròng. Và những triệu phú đô la thì có tài sản ròng lớn hơn 1 triệu đô la thì người ta gọi là triệu phú đô la. Thế vậy lúc nãy là các anh chị đang liệt kê là cái tài sản của các anh chị đang có, tổng tài sản của anh chị đang có là 5 tỷ, là 10 tỷ, là bao nhiêu tỷ đấy. Thì cái câu hỏi tiếp theo mà anh chị cần phải nhìn thẳng vào là tổng nợ của anh chị hiện nay đang là bao nhiêu, tổng nợ của gia đình anh chị đang là bao nhiêu. Ở đây ai cũng sẽ có nợ cả. Nợ đấy nó gồm có 2 loại nợ. Một là nợ tốt, hai là nợ xấu. Bây giờ chúng ta cần phải định nghĩa thế nào là nợ tốt và thế nào là nợ xấu nhá. Đấy, thế thì nó mới giàu được chứ. Có những món nợ rất tốt nhưng có những món nợ rất xấu. Và chúng ta sẽ phải định nghĩa nó lại như này. Ok, xin mời anh chị nhìn lên bảng đây. Nó có 2 loại nợ. Chỗ này nợ đấy nhá, chỗ nợ này. Nó sẽ có hai loại. Một là tốt, hai là xấu. Thế nào là tốt, thế nào là xấu? Mình sẽ phải hiểu những cái thứ này. Thì mình sẽ không còn sợ nợ nữa anh em ạ. Mình sẽ không còn sợ nợ nữa. Và lúc đấy là mình thích là ông nào ông ấy mang nợ để cho mình vay. Đấy. Để chưa nào? Nó có 2 loại nợ tốt và nợ xấu. Nào, cái mục tốt tôi gọi là số 1. Và cái xấu tôi gọi là để màu đỏ. Đấy, để màu đỏ là mục xấu. Được chưa? Thế cái một này thế nào là tốt? Một này. Một là này, ai đó cho mình vay không có lãi. Được không? Và cái nợ đấy mình lại tái đầu tư vào tài sản thì là tốt. Được chưa? Đấy, một là cái nợ đấy, cái mùng 1 này là dùng để mua tài sản. Để mua tài sản. Mà cái tài sản này nó có cơ hội tăng trưởng. Có cơ hội tăng trưởng. Chứ không phải nợ là xấu đâu, nợ là rất tốt đấy. Chúng ta vay của một ai đó, mượn của một ai đó mà chúng ta tập trung cái nguồn lực đấy để chúng ta tập trung vào tăng tài sản. Tập trung vào tăng tài sản thì là ok. Rồi, đã chỉ hiểu đơn giản như vậy thôi. Nhớ là chúng ta mua cái này để mua vào tăng tài sản. Tôi cho màu xanh này, cho ô màu xanh này. Đấy, để mua tài sản. Mua tài sản bạn có thể là gì? Là bất động sản, hoặc là một ngôi nhà, hoặc là cổ phiếu, hoặc là một dòng xe để mình có thể cho thuê. Đã tập trung vào mua tài sản. Còn có nghĩa là cái này có cơ hội tăng theo thời gian. Đấy chưa? Nhớ là nó có cơ hội tăng theo thời gian, có thể là 5 năm, 7 năm hoặc nhiều hơn. Có cơ hội tăng trưởng, tăng theo thời gian. Có cơ hội tăng theo thời gian. Thì cái vay cái nợ này nó có thể mất lãi suất, có thể là không lãi suất. Nếu không lãi suất thì tốt hơn. Thì cái này có thể là có lãi suất hoặc là không thì tốt. Không lãi thì tốt hơn. Không lãi. Đấy, thì cái này được ưu tiên. Được chưa? Đấy, cái này được ưu tiên. Đấy, thì đây là một món vay tốt. Đây là một món nợ tốt. Còn món nợ số 2 là món nợ xấu. Món nợ 2 nợ xấu. Nợ xấu là gì? Là không tập trung cái phần nguồn lực mình có được đấy để mình tập trung vào tài sản, mà cái có được vay mượn đó của ai mua tiêu sản. Cái này cực kỳ nguy hiểm. Mua để ăn chơi phung phí. Các cụ có một câu là miệng ăn núi lở.
Cái câu này anh chị em phải rất nhớ chỗ này. Có là đây là nợ xấu. Nợ nó không phải là đến hạn mình không trả được mới là nợ xấu nhá. Nợ đến hạn mà không trả được đương nhiên là nợ xấu. Nhưng mà nó xấu ngay khi bạn vay được, chứ không phải đến lúc trả mới là nợ xấu. Nó xấu ở ngay khi bạn vay được luôn. Có nghĩa là gì? Khi bạn mua, bạn vay được cái tiền của ai đó, có thể của ngân hàng, có thể là của anh em bạn bè, của gia đình, nhưng bạn không tập trung vào tài sản, không tập trung vào tài sản mà bạn tập trung vào tiêu sản, có nghĩa là nó sẽ mất theo thời gian. Cái này là cái tiêu sản này nó mất theo thời gian, hoặc thậm chí là nó mất luôn ngay khi bạn vay. Nó mất luôn ngay khi bạn vay là như này. Bạn vay cái đống này để bạn trả nợ. Thế là tự nhiên là bạn lại lấy một món nợ mới để trả một món nợ cũ, lại cộng thêm một cái đống lãi mới nữa. Thế là gì? Nó thành món vay xấu luôn. Đúng không ạ? Có rất nhiều ông không có kiến thức về tài chính. Ông ấy bị vỡ nợ và ông ấy vay được của một ai đó với một cái khoản lãi suất XYZ. Ông ấy tập trung, ông ấy trả nợ luôn. Thế là ngay tại thời khắc bạn vay xong thành nợ xấu luôn. Nó không cần đến 12 tháng đến kỳ mới trả, nó không cần đến 24 tháng đến kỳ mới trả, nó không cần đến kỳ mới trả mới là cho nợ xấu. Ngay thời khắc bạn cầm được tiền đấy phát thành nợ xấu luôn. Cho nên là tại sao có những ông ấy bị đổ vỡ, ông ấy vẫn quay trở lại rất nhanh chóng để trở thành tỷ phú, rất nhanh chóng để trở thành triệu phú. Còn có những người làm cả cuộc đời không bao giờ ngóc đầu lên được, bởi vì sai ngay từ tư duy. Anh em ạ, nợ là một thứ tốt, bởi vì mình có giá trị thì mình mới vay nợ được. Mình có giá trị, mình có tài sản thì mới vay nợ được ngân hàng. Mình có giá trị thì ai đó mới giúp mình, mới cho mình vay. Còn nếu xin lỗi mình không có giá trị nha, một cắc người ta không cho mình vay. Anh em đồng ý không? Nếu anh em đồng ý thì giơ tay lắc lắc phát nào. Tôi chỉ nhìn được màn hình của anh em thôi. Đấy. Cho nên là nó sẽ có hai món, một là món nợ tốt, hai là món nợ xấu. Món nợ tốt có nghĩa là bạn dùng cái tiền mà bạn huy động được hoặc là bạn vay mượn được, bạn phục vụ vào công việc, mua tài sản hoặc là phát triển công việc kinh doanh. Và cái thứ đó nó có cơ hội tăng trưởng theo thời gian. Còn nợ xấu là gì? Là bạn có được cái tiền đó, bạn mang đi bạn mua tiêu sản. Ví dụ như là mua quần áo đẹp, ăn chơi thì đẹp hôm nay thôi, ngày mai nó thành xấu. Hôm nay thì mình thấy mặc nó là mốt đúng không? Hôm nay là chưa thấy ai có, mình tự hào là mình có quần áo đẹp mình mặc, ok. Ngày mai nó sẽ ra nhìn thấy ra cả làng, thế thằng nào mặc cái chỗ đấy. Thế tự nhiên mình bị tổn thương. Thế là có cái là gì, đến ngày thứ ba là mình không muốn mặc cái bộ này nữa. Và mình muốn đi mua bộ mới. Và cứ như vậy nó là thành đống tiêu sản. Có khi là tủ quần áo đầy tủ quần áo nhưng mà cả năm chả bao giờ động đến. Hai là gì? Là có thể bạn mua những cái thứ nó dở hơi đất hỡi, và đến một lúc trong nhà của bạn, trong cái kho của bạn thấy đầy những cái đồ không dùng đến và có nguy cơ vứt đi. Có một câu rất hay này: bạn mua những thứ bạn không cần, sẽ đến lúc bạn sẽ phải bán thứ bạn đang có. Anh chị em có thể ghi lại, nếu như bạn tiếp tục bạn mua những thứ bạn không cần thiết ấy, thì sẽ đến lúc bạn sẽ phải bán những thứ bạn đang có. Cho nên là giữa cái nợ tốt và nợ xấu nó rất là rạch ròi như thế này. Và có những thứ nó là nợ xấu ngay thời điểm bạn cầm tiền, bạn vay được cái tiền đấy, nó là nợ xấu luôn. Nhớ nhá, chỗ này rất là quan trọng.